Chào các bạn trở lại với video tiếp theo của kênh Fit Củ Chi. Hôm nay mình nhận được con Acer Airbyte 4920 nha các bạn. Đây là dòng Core 2. Thì hiện trạng của cái con này đó là mình không cắm sạc adapter nha các bạn, nhưng máy vẫn báo sạc khi sử dụng pin nha các bạn. Mình sử dụng pin nhưng máy vẫn báo là đang sạc từ adapter nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cho các bạn xem cái hiện tượng của cái máy này nha các bạn. Và sau đó mình sẽ cùng tháo máy kiểm tra và sửa chữa nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ lắp pin vào, mình không cắm sạc adapter nha các bạn, để mình cho các bạn xem cái hiện tượng của nó. Đây nha các bạn thấy là đèn báo sạc pin nha các bạn. Đó, led nguồn báo sạc pin đây. Rồi bây giờ mình sẽ mở máy. Rồi máy hoạt động. Rồi mình chờ cho máy vào pin nha các bạn. Và mình sẽ cho các bạn xem là hiện tại mình không có cắm sạc này nha các bạn. Đó, các bạn quan sát là máy không có cắm sạc adapter. Nhưng mà khi mà mình vào là cái biểu tượng pin nha các bạn, nó sẽ đang hiển thị là đang sạc pin. Dù mình đang chạy pin nha các bạn. Dù mình đang chạy pin nhưng máy vẫn báo là đang sạc pin. Rồi máy vào pin nha các bạn. Các bạn quan sát cái biểu tượng. Đây nha các bạn. Đó, các bạn quan sát cái biểu tượng là đang sạc pin nha các bạn. Dù máy mình không có cắm sạc nè. Đó, các bạn quan sát là máy mình không có cắm sạc pin nha các bạn. Mình không có cắm sạc adapter nhưng pin vẫn báo sạc nha các bạn. Đó, mình sẽ để lại cho các bạn xem. Đó, máy đang báo là đang sạc pin. Đó, đang có cái jack AC nha các bạn, cái jack cắm adapter này. Đó, đây là hiện tượng của cái máy này nha các bạn. Đó, mình không có cắm sạc adapter nè, nhưng máy vẫn báo là đang sạc pin. Và cái đèn pin, đó, cái đèn led sạc pin nó vẫn sáng này nha các bạn. Đó, đây là cái lỗi của cái máy này. Đó, bây giờ mình sẽ tiến hành tháo máy và mình sẽ kiểm tra sửa chữa nha các bạn. Rồi sau khi mình tháo cái main Acer Airbyte 4920 ra ngoài nha các bạn. Và mình sẽ để rời ở ngoài. Và mình sẽ để cục pin. Rồi để mình cắm vào, mình sẽ tiện cái việc đo đạc nha các bạn. Thì thường ở các dòng laptop thì khi mà mình xài pin mà nó vẫn báo là đã nhận adapter và nó đang sạc pin, thường là nó sẽ lỗi một cái đường lệnh nhận dạng adapter nha các bạn. Nó sẽ lỗi một cái đường lệnh, đó là đường ACIN thân. Nó sẽ lỗi cái đường nhận dạng adapter, cho nên là dù mình không cắm sạc hay là cắm sạc, máy vẫn báo là có sạc nha các bạn. Khi mình đang xài pin thì máy nó vẫn báo là có sạc, cho nên là mình nghi ngờ nó sẽ lỗi cái mạch, cái đường tín hiệu nhận dạng adapter nha các bạn, đó là đường ACIN. Rồi bây giờ mình sẽ cắm pin. Cắm pin này vào nha các bạn. Và mình sẽ đo để mình giờ dòm Sima xem cái đường mình sẽ dò Sima tại cái con IC sạc nha các bạn, con U10, đó là mát 8731. Mình sẽ tiến hành, mình sẽ dò tại cái chân là
chân 13 nha các bạn. Chân 13 là AC ok của cái con mát 8731, nó là cái đường AC AV in nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình sẽ cắm vào. Mình sẽ đo tại cái đường đó cho các bạn xem. Mình sẽ không cắm sạc nha các bạn. Đó, các bạn quan sát là mình sẽ không cắm sạc. Đó, các bạn để ý là mình không cắm sạc mà máy báo đang sạc pin nha các bạn. Lúc nào nó cũng nhận dạng là có adapter. Đây các bạn quan sát cái đèn led của mình. Đó, lúc nào nó cũng sáng. Nó đang báo sạc nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đo cho các bạn xem nha các bạn. Đây các bạn quan sát cái đồng hồ của mình. Bây giờ mình sẽ đo là tại cái chân 13 nha các bạn. 13. Chân 13 AC. Pin nó sẽ ra cực G của con Q6 nha các bạn. Mình sẽ đo tại cực G của con Q6 đây. Con Q6 đây nha các bạn. Đó, nó đang mức thấp nha các bạn. Đó, nó đang mức thấp. Đang mức thấp là ok nha các bạn. Mình đang xài pin mà nó đang mức thấp là ok. Đó, cực G của con Q6 nha các bạn. Đó. Nó đang mức thấp là ok nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cắm sạc vào và mình đo cực G xem nó có lên mức cao không nha các bạn. Rồi bây giờ mình đã cắm sạc nha các bạn. Đó. Rồi mình sẽ đo tại cực G của con Q6. Lên mức cao nha các bạn. Ok. Như vậy cái đường lệnh này ok nha các bạn. Rồi tiếp theo mình sẽ dò cái đường AC in thăng nha các bạn. Mình sẽ dò cái đường AC in thăng. AC in thăng là nó đi ra từ cái con Q7 nha các bạn. Một cái con phép Q7. Ở đây. Con phép Q7 nằm đây nha các bạn. Đó, đây là con phép Q7 đây. Con phép Q6 nằm đây nha các bạn. Rồi. Thì tại cái chữ cực G nó mình xem coi nó như thế nào. Khi mình chưa có sạc nha các bạn. Mình chưa cắm sạc, mình đo tại cực G. Cực G nó mức thấp này nha các bạn. Đó. Cực G nó mức thấp là ok. Khi mà cực G nó mức thấp thì cái cực D phải ở mức cao nha các bạn. Là con phép này nó ngưng dẫn thì cực D nó phải ở mức cao. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình đo tại cực D của con phép nha các bạn. Đó, các bạn thấy là nó ra vấn đề nằm nè. Đó, cực D là cái đường AC thăng này nha các bạn. Đó, cực D này bắt buộc phải ở mức cao. Nhưng mà hiện tại là nó đang ở mức thấp nha các bạn. Đó, hiện tại là nó đang ở mức thấp. Đó là nó sai ở vị trí này nha các bạn. Đó, nó sai ở vị trí này. Đó. Khi mà cái con này nó cái cực G nó đang mức thấp mà cái cực D nó lại ở mức thấp luôn. Là mình thấy nó sai sai này nha các bạn. Đó. Rồi. Như vậy là nguyên nhân là khả năng là tại cái con vị trí này nha các bạn. Tại con Q7 nè. Khả năng nó tại Q7 nè. Đó, nó khả năng là xuất phát từ con Q7 này ra nè. Con Q7 này khả năng là bị rỉ à. Rồi bây giờ mình sẽ cắm vào. Cắm nguồn vào nha các bạn. Và mình sẽ đo tại cực rê của cái cực G của con Q7 xem nó có lên mức cao không các bạn. Lên mức cao thì cái chân này mức thấp là ok rồi, nhưng mà khi rút ra thì cái chân này phải ở mức cao nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành cắm nguồn nha các bạn.
Rồi mình sẽ đo tại cái cực G. Cực G này có mức cao nha các bạn. Đó, các bạn quan sát đồng hồ. Nhưng mà cực này là bắt buộc ở mức thấp là đúng rồi nè. Đó. Cực này thì mức thấp là về là ok nè. Nhưng mà khi mình rút nguồn này ra bắt buộc nó phải lên mức cao nha các bạn. Đó. Khi mình rút nguồn ra bắt buộc nó phải lên mức cao. Nhưng mà nó vẫn ở mức thấp. Đó. Khả năng là tại vị trí này rồi. Bây giờ mình sẽ tiến hành, mình sẽ gỡ bỏ cái con Q7 này ra nha các bạn. Đó, xem là cái đường asin thăng này nó có lên mức cao hay không nha các bạn. Xem coi nó phải nguyên nhân là do con Q7 không nha các bạn. Rồi mình gỡ cái con Q7 ra nha các bạn. Rồi để mình cách ly cái con phép này ra xem cực D nó có lên mức cao hay không nha các bạn. Rồi bắt đầu mình sẽ ghim lại cục pin. Bắt buộc nó phải là ở mức cao mới đúng nha các bạn. Ồ, vẫn sáng đèn ta. Mất nguồn chỗ này để mình dò coi xem cái đường asin thăng nó vào cực D là nó có một cái con R90 nha các bạn. Mình kiểm tra con R90 coi. Khi mình cách ly con Q7 thì ngay chân này nó vẫn chưa có áp nha các bạn. Đèn này vẫn sáng. Đó, như vậy là nó sai rồi. Vậy mình tìm cái con R90 coi. R90. Nguồn 5V AUX qua con R90 là nó sẽ đi vào cực D của con Q7 nha các bạn. Rồi, như vậy cái này nguyên nhân là do kỹ thuật, phát sinh lỗi là do kỹ thuật nha các bạn. Mình phát hiện được là con R90 bị mắc trên men nè. Đó, trên men nó bị mắc con R90 nha các bạn. Đó, nó làm cho cái cực D của con Q7 bị mắc áp nha các bạn. Không thể ở mức cao được. Đó. Đây bây giờ mình sẽ gỡ cái này ra. Đây là do kỹ thuật trước nha các bạn. Là do khả năng là kỹ thuật trước làm.
Gỡ ra là khả năng là vệ sinh, khả năng là do vệ sinh tản nhiệt nè, gắn lại nè, bị sai nè, làm bay con điện trở R90 nha các bạn. Nguyên nhân á, nguyên nhân nằm ở chỗ đó đó. Đây nha các bạn. Rồi mình phát hiện là tại vị trí này khả năng là do siết con ốc tản nhiệt CU nè, đó làm bị mắc cái con R90 là tại vị trí này nha các bạn. Đó, chính xác rồi, R90 đây mắc. Bây giờ mình sẽ kiếm một cái con điện trở R100kg, mình sẽ gắn vào đây nha các bạn. Đó, mình gắn vào đây xem là, và mình sẽ gắn là con Q7 xem là cái men nó hòa bình thường chưa nha các bạn. Ok. Rồi mình sẽ tiến hành kiếm một con điện trở nha các bạn, R100kg. Mình sẽ gắn vào. Rồi sau khi mình kiếm được cái con R100kg nha các bạn. Đó, mình kiếm được con R100kg. Bây giờ mình sẽ tiến hành, mình sẽ gắn vào vị trí R90 nha các bạn. Đó, vị trí R90 đây, chính xác là chỗ này nha các bạn. Đó, vị trí R90. Đó là do bị siết con ốc bị lệch nha các bạn, con ốc fan tản nhiệt bị lệch, nó làm bay con điện trở. Bây giờ mình sẽ gắn lại con điện trở. Rồi sau khi mình gắn cái con R90 này vào nha các bạn, bây giờ mình sẽ đo lại xem nó đúng 100kg hay không, và mình sẽ tiến hành, mình sẽ gắn pin xem nó còn cái chân Q7 nó có chân D Q7 nó có lên mức cao không nha các bạn. Rồi các bạn quan sát đồng hồ của mình. Rồi ok ha các bạn. Rồi ok, 100kg. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành, mình sẽ gắn mình khoan gắn CPU đi, mình sẽ gắn như thế này trước. Mình sẽ gắn cục này vô coi nó có báo sạc này hay không. Mình đo cực D Q7 liền nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình đo cực D của Q7 mình khi mình chưa gắn nha các bạn, xem nó có ở mức cao hay không. Đó, các bạn quan sát đồng hồ của mình nha. Đó, ok nha các bạn, nó lên mức cao. Đó, khoảng 4V, khoảng 5V nha các bạn. Đó, ok rồi. Bây giờ bắt đầu mình sẽ ghim sạc nha các bạn. Đó, bắt đầu mình sẽ ghim sạc. Đó, mình sẽ ghim sạc này nha các bạn. Đó, các bạn quan sát cái cực này. Ok. Khoan, mình để gắn lại cái con Q7 nha các bạn. Sau đó mình sẽ ghim sạc để cho các bạn xem. Mình sẽ gắn lại con Q7.
Rồi các bạn quan sát cực DQ7 mức cao nha các bạn. Đó, ok. Rồi bây giờ mình sẽ cắm sạc nha các bạn. Đó, mà mình xem đèn led ngay vị trí này. Đó, có sáng lên hay không nha các bạn. Đó. Đó, mình sẽ xem đèn led tại vị trí này có sáng lên hay không. Rồi mình tiến hành mình cắm nguồn. Rồi ok nha các bạn. Đó, bây giờ mình sẽ đo tại cực G lên mức cao thì chân này mức thấp nha các bạn. Đó, rồi ok. Bây giờ mình sẽ rút cái này và mình sẽ đo cho các bạn xem, là các bạn xem đây, mình sẽ rút ra vì nó phải trở lại mức cao là ok nha các bạn. Rồi lên là mức cao nha các bạn. Đó, rồi ok, đèn đã tắt. Đèn đã tắt rồi nha các bạn. Ok các bạn. Rồi như vậy nguyên nhân ở cái con Spy 4920 này là do kỹ thuật nha các bạn. Do kỹ thuật trước đã siết cái con lệch cái chân ốc của cái phen tản nhiệt nha các bạn, làm bay cái con điện trở R90, dẫn tới là cái lỗi nhận dạng adapter nha các bạn. Dẫn tới cái lỗi là bị lỗi nhận dạng adapter, cái đường AC in thăng bị lỗi. Sau khi mình đã xử lý xong thì cái main đã hoạt động là bình thường nha các bạn, sạc pin và ngắt adapter bình thường lại rồi nha các bạn. Đó, bây giờ mình sẽ cho các bạn xem lại một lần nữa. Mình cắm sạc nha các bạn. Đây, mình cắm sạc, các bạn quan sát đèn led. Đó. Rồi các bạn quan sát cái led nguồn đây nha các bạn. Đó, các bạn quan sát. Đó, sáng đèn nha các bạn, sạc pin ok. Đó, rồi mình rút nè. Quá ok nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ làm một bước nữa là mình sẽ ráp lại mình vào Win cho các bạn xem một lần cuối nha các bạn. Rồi sau khi mình ráp hoàn chỉnh nha các bạn. Đó, sau khi mình ráp hoàn chỉnh con Acer Spy 4920, sorry. Bây giờ mình sẽ mở cho các bạn xem là cái lỗi mà mình đang xài pin mà nó vẫn báo sạc pin nha các bạn. Xem nó đã hết hay chưa nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ mở. Máy mình chưa có cắm sạc này nha các bạn. Đó, máy mình chưa có cắm sạc. Đây, mình chưa có cắm sạc nha. Ok. Rồi các bạn quan sát ở vị trí này nha các bạn. Ok nha các bạn. Là máy đang chạy pin. Máy đang chạy pin nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cắm sạc. Đây, mình sẽ cắm sạc nha các bạn. Đó, mình cắm sạc vào. Rồi, máy đã báo sạc nha các bạn. Đó, các bạn thấy cái biểu tượng nè. Và đèn led này nha các bạn. Ok ha. Đây, đèn led, các bạn quan sát cái đèn này nó đã sáng là đang sạc pin nha các bạn. Bây giờ mình sẽ rút. Đó, mình sẽ rút cái jack sạc ra nha các bạn. Rồi
Đó, đèn led đã tắt nha các bạn. Đó, các bạn quan sát là đèn đã tắt. Rồi bây giờ mình sẽ xích đau máy nha các bạn. Rồi, máy đã tắt hết đèn nha các bạn, không còn hiện đèn báo sạc nữa. Rồi như vậy là ở cái con Acer Aspire 4920, sau khi mình đã xử lý cái đường AC in thăng nha các bạn, thì máy đã hoạt động bình thường. Đó, và đã fix được cái lỗi. Rồi video mình xin kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chào các bạn.